đang bắt có con chim bẫy với cả chim non rồi đang nuôi để cho nó thật quen. À thế ạ. Cho quen khu vực nhà mình. Thế xanh địa. Con chim này thuần phết luôn. Vâng. Thuần. Chứ cho làm nào mày cứ thường xuyên mày luyện quanh quanh nhà là được. Không cần hót. Thế mới cho ra ngoài hót luôn. Ui giời. Đầu thì không dầm đầu nhưng mà cho thật xa hót ngay. Con ở căng được. Con ở căng. Đoạn vanh nhiều gần nát cả đôi. Bám ra rộng hay. Nó mầm mầm luôn. Thế đấy cũng mình chào bên gái.